你問我知唔知我自己喺度做乜？我淨係知道如果我想做就做得。今時今日仲有邊個講道德？就算第一次唔成功 ，so what？ 為什麼自卑？幹嘛要後悔？ Yeah yeah， 就算再多挫折，我都不忍失敗。拜託，不是3歲小孩，太多人想看我受害。把我口口聲聲的說到頭來，結果還是一場空。誰說我不能自己來？成功用雙手牽起來，掌握好的機會不多，這是我的秀，又幹嘛不做？為什麼自卑？幹嘛要後悔？ Yeah yeah， 就算再多挫折，我都不忍失敗。我不會流淚，沒時間後悔。Yeah yeah， 地上再多陷阱，我也得站起來。同你講得嘥氣，我真係冇覺得閒。等我好消息，到時你冇得彈。無謂諗得太多，嘥時間。就算有困難，都向前行，繼續向前行。就算有困難，都向前行。Chị hai, sao ngồi ngay người ra vậy? Phải rồi, suốt buổi tối còn làm sao? Tâm trí để ở đâu vậy? Có phải đang nghĩ về chuyện gì không? Mọi người hãy qua đây, ngồi xuống rồi nói. Nè, giả dụ có hai anh em, giống như hai anh em vậy, tình cảm rất tốt. Ai ngờ thằng Nguyên lại đi yêu con Điềm. Còn chưa xong, vì tệ hại hơn, đó là sau khi Điềm biết được, không đón nhận thằng Nguyên. Và thằng Nguyên trong lúc giận dữ đã giết em mình. Xui, nó bậy không Còn à? chưa nói xong. Vì trong lúc này, người làm mẹ đây đã biết chuyện này rồi. Vậy còn không tệ hại sao? Được rồi. Nhưng mà sau khi đau buồn, bình tĩnh lại suy nghĩ, thằng Nguyên là con trai của má mà, dĩ nhiên má không muốn trơ mắt nhìn con trai mình bị tố cáo mưu sát ngồi tù suốt đời. Cho nên đã quyết định tha bị người ta hiểu lầm là má không chấp nhận được sự thật, là má trong lúc giận dữ đã giết con Điềm. Con hư là lỗi tại mẹ. Con cái phạm tội, đây là trách nhiệm của người mẹ phải gánh. Vậy có nghĩa là người làm mẹ như má, vì cứu con của mình, má không ngại luật sư làm như vậy hả? Cái gì mà luật sư chứ? Con đang tính ở ngoài tòa lợi dụng người mẹ đây để làm nghi điểm, giúp cho thân chủ của con là thằng Nguyên rửa tội danh mưu sát. À, vậy thì khác rồi. Chị hai à, em tin anh Lương, nếu còn tình người, anh cũng không tán thành chị làm như vậy đâu. Phải rồi đó, đưa má mình ra, cho dù anh Lương có thoát được tội, cả đời của ảnh cũng không vui đâu. Tụi em cũng biết vụ án của Cao Vĩnh Lương hay sao? Tụi em cũng có đọc báo mà. Vậy vừa rồi á, má rõ ràng là tán thành kế sách này của con mà. Thật ra bà Nhậm cũng chịu đó. Bà Nhậm chịu làm như vậy là một chuyện. Con là luật sư á, con có nên làm như vậy hay không lại là chuyện khác nữa. Sao con có thể vu khống cho một người mẹ vô tội là hung thủ chứ? Bà vốn không có làm chuyện như vậy, sao con đổ oan cho bà vậy? Con là luật sư, có nên làm như vậy hay không hả con gái? Con tự suy nghĩ cho kỹ đi. Tại sao anh vì muốn thắng vụ kiện mà bất chấp thủ đoạn như vậy? Người biến thái là anh chứ không phải tôi. Cảnh sát cắn chặt tôi không buông. Ký giả tranh nhau lật lại chuyện cũ của tôi. Người thân và bạn bè không ai chịu nhận tôi. Cả xã hội đều từ bỏ tôi, khinh thường tôi. Tôi đến để nói với anh quyết định của tôi.
Tôi không phải người dễ dàng bỏ cuộc. Tôi sẽ không rút lui, càng không vì khó khăn mà mất đi lòng tin. Nhưng anh là cộng sự của tôi. Nếu anh không tán thành sách lược đưa bà Nhậm trở thành nghi phạm, tôi sẽ không giữ vững. Hiện giờ điều duy nhất có thể làm là chờ đợi kỳ tích. Hy vọng bồi thẩm đoàn sẽ tin vụ án này là sự cố thôi. Phạm vi xảy ra vụ án, nói lớn không lớn, nói nhỏ không nhỏ. Muốn tìm mảnh vụn thủy tinh giống như mò kim đáy biển vậy. À, tôi nhớ lúc nhỏ má tôi dạy làm sao tìm ra cây kim bị rớt. Bà Nhậm à, có thể cho chúng tôi mượn đèn pin không? Nè, chúng ta đã làm phiền bà Nhậm lâu rồi. Hay là... Thôi mà, tôi nghĩ bà Nhậm sẽ không ngại để chúng ta tìm thêm đâu. Cùng lắm là tìm thêm một lần cuối nữa đi. Thì ra là có thể mò kim đáy biển đó chị Lương. Thưa quý tòa, các vị bồi thẩm viên, bên khống cứ nhấn mạnh động cơ giết người của thân chủ tôi là không được yêu nhau. Nhưng động cơ giết người này rất là yếu. Ủng hộ cho cách nói bên khống chỉ có một chiếc CD phía trên có dán chữ I love you do thân chủ tôi tặng em gái ảnh. Nhưng thật ra chiếc CD đó là em của ảnh đòi tặng nên anh mới tặng cho, chứ không phải thân chủ tôi chủ động tặng. Và bên khống cũng chưa thể đưa ra chứng cứ chứng minh tờ giấy đó là do thân chủ tôi dán lên. Vả lại, chỉ dựa vào tờ giấy dán mà nói lên tình cảm giữa nam và nữ thì có hơi vô lý. Động cơ giết người bên khống đưa ra sẽ gì yếu vậy? Thật ra nguyên nhân chỉ có một. Bởi vì cả vụ việc vốn không phải một vụ mưu sát, mà chỉ là một sự cố. Đây là phòng khách nơi xảy ra vụ án. Vị trí này là thân chủ đứng đập ly thủy tinh hôm đó. Và vị trí này là nơi thủy tinh rơi, sau đó mảnh vụn văng tứ phía. Đây là vị trí nạn nhân đứng hôm đó. Tôi muốn các vị chú ý phía sau nạn nhân, cũng chính là tấm tranh sơn dầu phía sau. Vì chúng tôi tìm được một vật chứng vô cùng quan trọng trên bức tranh. Phản đối. Thưa quý tòa, trong đơn vật chứng không có vật chứng có liên quan hoặc tranh sơn dầu, cho nên khẩn xin quý tòa từ chối nên biện trình vật chứng lên. Thưa quý tòa, vì thời gian cấp bách, trình tự có sai, chúng tôi tình nguyện xin lỗi. Nhưng vật chứng này là mấu chốt của vụ án, mong quý tòa cho phép trình lên. Phản đối vô hiệu. Bên miệng có thể trình vật chứng lên. Các vị có thấy phản quang đó không? Tại sao lại phản quang? Bởi vì trên đó có mảnh vụn thủy tinh. Đây là vị trí của nạn nhân, còn đây là chỗ phát hiện ra mảnh vụn thủy tinh. Mọi người có thể nhìn thấy rất rõ, sau khi thân chủ tôi đập ly thủy tinh, mảnh vụn có thể bay đến nạn nhân rồi trượt đến bức tranh sơn dầu phía sau cô ấy. Nói cách khác, cũng rất có thể bay vào cổ của cô ấy, cắm vào động mạch lớn, dẫn đến mất máu quá nhiều mà chết. Phản đối. Thưa quý tòa, sau khi cảnh sát lục xét, chuyển cách nhiều ngày, bên viện mới tìm ra mảnh vụn này. Tôi rất nghi ngờ. Bên khống có phải ám chỉ chúng tôi vì thám vụ kiện này mà ngụy tạo vật chứng, vậy là hoài nghi sự thành tín của luật sư chúng tôi. Thưa quý tòa, luật sư bên khống trong tình hình không có chứng cứ gì tố cáo luật sư chúng tôi cản trở tư pháp công chính là sự tố cáo vô cùng nghiêm trọng. Tôi kịch liệt yêu cầu quý tòa lệnh cho luật sư bên khống thu lại lời nói vừa rồi. Thưa quý tòa, tôi xin thu lại lời vừa rồi. Nhưng mảnh thủy tinh đó không phải là do phía cảnh sát tìm được, cũng tức là không phải bằng chứng trực tiếp, cho nên tôi kiên trì yêu cầu quý tòa từ chối nhận mảnh vụn đó làm vật chứng. Thưa quý tòa, Bổn tòa xin nhắc các vị bồi thẩm đoàn, mảnh vụn thủy tinh bên viện đưa ra không thể làm vật chứng trực tiếp, chỉ có thể là vật chứng hỗ trợ tham khảo thôi. bất kể là đĩa hát bên khống hay mảnh vụn thủy tinh của chúng tôi cũng không phải vật chứng then chốt, cho nên tới giờ hai bên đều không có ưu thế tuyệt đối. Về mặt kỹ thuật tuy không nắm chắc phần thắng, chúng tôi đành đánh vào mặt tình cảm.
Ông Nhậm, tôi hy vọng là ông có thể ra tòa làm chứng cho cậu Lương. Tôi? Cha ruột của Viên Viên như ông cũng chịu làm chứng cho cậu Lương thì rất ảnh hưởng đến bồi thẩm đoàn. Chúng tôi biết cái chết của cô Duyên khiến ông rất đau lòng, nhưng ông cũng từng nói ông không tin anh Lương làm chuyện như vậy. Huống hồ bây giờ ông chỉ có một đứa con trai là anh Lương thôi. Ông cũng không muốn tận mắt chứng kiến anh ấy ngồi tù chung thân chứ. Bồi thẩm đoàn không biết anh Lương thật ra là người như thế nào, nhưng ông sống chung với anh nhiều năm như vậy, anh Lương là người thế nào chỉ có ông và bà Lương là người rõ nhất. Chúng tôi chỉ hy vọng ở ngoài tòa ông nói ra nhìn nhận của ông đối với cậu ấy. Như vậy là đủ. Xin lỗi. Hai người làm như vậy có khi nào làm khó người ta không? Lỡ dông nhằm nói ra những lời bất lợi cho anh Lương, vậy còn chết nữa đó. Chuyện đến nước này đành cười một ván thôi. Ông Nhậm Hạo Thiên, mời ông nói ra mối quan hệ giữa ông và thân chủ của tôi. Tôi là cha kế của nó là con kế của tôi. Vậy có nghĩa là giữa hai người không có quan hệ huyết thống, nhưng về mặt luật pháp luân lý hai người là cha con. Đúng vậy. Vậy hai người chung sống thế nào? Có hòa thuận không? Nó rất hiếu thảo với má của nó, rất tôn trọng tôi. Đối với em gái thế nào? Thằng Lương rất quan tâm, rất thương em của nó, lo cho nó giống như em ruột vậy. Vậy ông có tin anh Lương giết chết em gái của ảnh hay không? Ban đầu khi tôi nghe tin là cảnh sát bắt giữ thằng Lương, nghi ngờ nó là hung thủ đã giết chết Duyên Duyên, lúc đó tôi rất kích động, rất giận. Tôi giận tới thấy nó liền tát nó một cái, nhưng sau đó bình tĩnh lại. Tôi nghĩ thằng Lương không phải là người như vậy, nó không làm vậy đâu. Nên sau đó tôi nhận lời ra tòa làm chứng nhân cách cho nó. Nhưng sau đó tôi lại nghe nói nó vì yêu thương không tội nguyện mà giết chết Duyên Duyên. Lúc đó tôi giận đến từ chối ra tòa làm chứng cho nó. Thật ra lúc đó tôi không chỉ là vì giận dữ, tôi còn rất đau lòng nữa. Tôi không chấp nhận được. Tôi không chấp nhận được. Tôi không hiểu tại sao con trai của tôi thình lình lại trở nên như vậy nữa. Tôi càng không chấp nhận cái chết của con gái tôi. Vậy tại sao hôm nay ông lại chịu ra tòa làm chứng cho anh Lương? Sau đó tôi suy nghĩ rất lâu. Nghĩa là trong nhiều năm qua hai chúng tôi sống chung với nhau. Sự thật là sự thật. Thằng Lương đích thực là đứa con ngoan. Nó chính trực, hiền lành, chịu gánh vác, là hiếu thảo cứng cỏi. Người ta nói nó vì yêu không được mà giết chết Duyên Duyên. Đối với tôi thật không thể nào tin được. Tôi thà tin sự việc này, mọi thứ xảy ra đều là sự cố, chỉ là Duyên Duyên không may. Vậy có nghĩa là ông là cha ruột của Duyên Duyên. Ông cũng tin là anh Lương vô tội phải không? Phải không? Phải. Tôi đã mất đứa con gái rồi. Tôi không muốn mất thêm đứa con trai nữa. Ba. Thưa quý tòa, các vị bồi thẩm đoàn, vụ án này cho tới bây giờ hai bên khống biện đều có nhận định của riêng mình, nhưng lại không thể làm người ta tin 100%.
Ở đây tôi xin mọi người hãy dừng lại mọi suy nghĩ và cân nhắc cảm tính. Hãy đứng ở góc độ chúng ta là con của người ta, là cha mẹ của người ta, để tham gia vào mối quan hệ luân lý của gia đình Cao Vĩnh Lương. Thân chủ tôi, Cao Vĩnh Lương, từ nhỏ đã cùng mẹ là bà Huỳnh Mỹ Phân sống nương tựa nhau. Và bà Huỳnh đã ở vậy nuôi con, chịu cực 10 năm trời, chịu thương chịu khó nuôi cậu ấy khôn lớn. Sau đó, cậu ấy thấy được mẹ mình lấy được người đàn ông tốt và tìm được hạnh phúc nửa đời sau. Cậu Lương đã rất nên người. Cậu ấy tự lực cánh sinh, chưa từng nhờ cha kế. Cậu ấy tôn trọng và hiếu thảo với cha kế như với mẹ ruột của mình. Và cậu ấy cũng đã thương yêu em gái khác cha khác mẹ như em ruột của mình vậy. Mọi người cũng có thể tưởng tượng được khi cả nhà họ sum họp ăn cơm, ấm cúng và vui vẻ biết mấy. Nhưng mà vui vẻ không bao lâu thì em gái cậu ấy yêu người thanh niên không ra gì. Người làm anh như cậu Lương rất là lo, muốn khuyên em gái rời khỏi người đó, nhưng mà cậu không nghe, rồi gây cãi với anh mình. Cậu ấy rất giận, không kèm được cơn giận, liền lấy cái ly thủy tinh trên tay ném xuống đất thật mạnh. Nào ngờ một mảnh vỡ đã văng trúng viên và cắm vào động mạch chủ của cô ấy, gây nên vết thương lớn. Cậu Lương không quay nhìn em gái. Cậu ấy giận quá và chạy ra vườn hoa. Sau khi trút cơn giận ở ngoài vườn hoa xong, cậu ấy muốn quay trở vào nhà để dỗ dành em gái. Nào ngờ cậu ấy thấy cổ vì mất quá nhiều máu mà chết. Cậu ấy thấy trên cổ em gái có mảnh thủy tinh thì rút ra theo phản ứng tự nhiên. Cũng chính vì vậy mà cậu Lương đã để lại dấu vân tay trên mảnh thủy tinh đó. Bình không nói là cậu Lương dọn dẹp hiện trường là vì cậu ấy muốn hủy đi chứng cứ giết người. Nhưng mà tôi muốn nhắc các vị, nếu như cậu ấy cố ý làm vậy thì khi làm xong cậu ấy phải bỏ đi cho xong. Dù gì lúc đó ngoài viên ra thì đâu có ai biết cậu ấy về nhà. Nhưng mà cậu ấy đã không làm vậy, mà còn chủ động báo với cảnh sát. Có lẽ các vị sẽ hỏi, nếu Viên không phải do cậu Lương giết, vậy rốt cuộc là ai giết Viên? Là không có ai giết cậu hết. Vì cả vụ việc vốn là một sự cố. Mọi người hàng ngày lật báo ra cũng thấy biết bao thiên tai nhân họa. Đi ngoài đường trên lầu cũng có thể rớt con dao xuống trúng đầu. Thậm chí cả tòa nhà có thể sập ngay trước mặt anh. Anh có ngờ được hay không? Không ngờ được điều có thể xảy ra. Vậy tại sao cái chết của Nhậm Nhân Viên không thể là một sự cố? Rốt cuộc thì chúng ta có nên tin vụ án này là do mối tình loạn luân mà dẫn đến tội ác hay không? Hay là chúng ta chọn cách tin chỉ là vì người anh quá thương em của mình, muốn ngăn cản em của mình bị gạt mà gây ra sự cố? Chúng ta có phải vì muốn biểu hiện tinh thần chính nghĩa, vì muốn tìm ra hung thủ giết nạn nhân để chịu trách nhiệm mà cố ý loại bỏ khả năng sự cố ra, không tiếc phá vỡ một gia đình hạnh phúc êm ấm, bất chấp bóp méo sự thật khiến người chết không yên, người sống đau khổ? Hoặc là chúng ta tin thực sự là có 1/10.000 khả năng là chết do sự cố. Vậy thì có thể sẽ giữ cho một gia đình tránh khỏi bi kịch nhiều hơn. Tôi tin là các vị bồi thẩm đoàn sẽ đưa ra phán xét công bằng. Anh Cao Vĩnh Lương, bộ thẩm đoàn phán anh tội mưu sát không thành lập vô tội được thả ra. Anh có cảm tưởng gì? Tôi rất cảm ơn ba má tôi. Từ đầu đến cuối họ đều tin tôi vô tội. Nhưng mà tôi vẫn cảm thấy rai rứt về cái chết của em gái tôi. Cho nên tôi sẽ thay nó, lo cho ba má thật tốt. Ông Nhậm, vừa rồi ở trên tòa ông nói không muốn mất đi đứa con trai này. Bây giờ đã như mong muốn, ông có cảm nhận gì? Tôi mong cả nhà chúng tôi luôn được vui vẻ, bình an. Với con ba Nhậm, Tôi cũng không biết nói gì hơn. Cảm ơn luật sư La, luật sư Dương đã lấy lại trong sạch cho con tôi. Cảm ơn hai vị. Luật sư La, luật sư Dương, vụ kiện này ban đầu có nhiều người trong ngành luật nói rất khó cãi, thậm chí cho là không thể thắng được. Nhưng mà hai vị giúp cho thân chủ của tôi thoát tội. Có phải là có sách lược gì đặc biệt không? Lần này sẽ vì chúng tôi thắng được vụ kiện này, không phải vì chúng tôi đã dùng sách lược gì, mà là vì chúng tôi tin thân chủ của mình là vô tội, tin nhân tính vốn thiện.
Nhưng ngoài những điều này ra, điều quan trọng nhất là lời kết án cuối cùng có sức mạnh của luật sư La mới thuyết phục được bồi thẩm đoàn. Vì chúng tôi cả thắng vụ kiện giành được chiến thắng cuối cùng. Cạn ly. Cạn ly. Đợi đã. Và chúc mừng anh Đinh bình phục xuất viện. Hay quá. Hay quá. Được rồi, ở đây tôi chúc cho mọi người dồi dào sức khỏe, không cần vào bệnh viện. Cạn ly. Mấy người không nghe phán xét thiệt là tiếc. Không thấy được khí thế anh hùng của luật sư La thao thao hùng biện, thiệt là uổng đó Trời kìa. ơi, cô trứng muối còn lợi hại hơn á. Một người nói chứng cứ, một người nói tình cảm, song kiếm hợp bích giết không còn manh giáp luôn. Ngay cả chánh án nghe cũng gật gù. Tôi không phải là bán hoa khen hoa thơm đâu. Kiện cáo con gái tôi là giỏi nhất đó. Mà vốn là đang bắn hoa khen hoa thơm đó. Ngoài hai tụi con ra, còn một người nữa rất là đáng khen. Ai vậy? Chị Lương. Cạn ly. Tôi hả? Phải rồi, là chị đó. Đều là nhờ chị cắn chặt không buông. Lần này đến lần khác phát hiện manh mối mới, uống cạn đi. Thật ra mọi người quá khen tôi rồi. Tôi không biết gì hết. Tôi chỉ là bà nội trợ thôi. Mọi người không những không chê tôi, còn cho tôi cơ hội nữa. Nói thật, tôi chưa từng nghĩ sẽ được tham dự công việc khó khăn và thiêng liêng như vậy đâu. Được. Để khích lệ chị Lương, để ủng hộ trung tâm có thể giúp nhiều người cần giúp hơn, tôi quyên một nửa phí luật sư của hôm nay cho trung tâm. Khoan đã, đợi đã. Hey, cái bánh kem này là ông bán bánh kem đầu đường đặc biệt làm cho anh La. Chúc mừng anh cải thắng vụ kiện. Bắt anh một mình ăn hết á. Một mình ăn hết hả? Một người tính toán chi ly, vậy mà chịu bỏ một nửa ra. Vậy thì cái bánh này không lý nào cũng chia cho cô một nửa ha. Giỡn thôi mà, không có giận đâu ha. Đừng có giận mà. Nè, lần sau không có giỡn nữa hả? Con đó lớn già đầu rồi không nghiêm chỉnh chút nào. Có vui vậy không hả? Con coi làm dơ đồ hết trơn rồi. Nè, anh họ đỡ đi. Nè, anh không sao chứ hả? Sao vậy? Tôm sao? Sao vậy? Sao vậy? Tới đây. Chú Bệnh, mau lên. Đi được rồi. Ba má lát nữa đừng dành trả tiền với con nha. Lần nào cũng là ba trả tiền. Cha con tính đó làm gì chứ? Con làm không nhiều tiền, giữ lại chút đỉnh tiền bên mình đi. Má à, một bữa trà bao nhiêu tiền chứ? Đi thôi. Được rồi, chỉ lần này thôi đó nha. Hôm đó anh quyết định không cho bà Nhậm ra tòa. Đúng là quyết định đứng đắn. Tôi cũng nên làm gì đó mời anh ăn một bữa vậy. Có người mời ăn cơm, dĩ nhiên là tôi nhận lời liền. Nhưng mà đừng có mời tôi ăn bánh kem nữa nha. Thật là không ngờ, khi mà cô giỡn còn cuồng hơn tôi nữa đó. Có nhiều thứ không phải chỉ nhìn bề ngoài thôi. Kìa một nàng Trung Hoa, răng trắng tinh như là ngà, nụ cười tươi như hoa thắm, cô em tha thước mượt mà, lòng tôi thêm dâng dưng như khi anh họ ta nhìn cánh. Anh cũng biết ủi đồ nữa sao? Em đừng có giống như là phát hiện ra vùng đất mới vậy. Người ta mời ăn cơm về lễ độ cũng phải ăn mặc chỉnh chu chút chứ. Nè, lên nhà chị Lương ăn cơm thôi, đâu cần ủi đồ nghiêm trọng vậy. Không phải chị Lương, là chị Lương. Là Dương Tư Khổ. Dương Tư Khổ? Người ta gai đầy mình, anh nuốt có nổi không? Em cũng không nên nói vậy. Không phải em nói đâu, là trước đây anh nói mà. Thì trước đây không thân với cổ, tưởng cổ ra vẻ lạnh lùng. Thật ra cổ rất là tình cảm. Trong lòng rất là cảm tính à. Anh thân với cổ tới mức nhìn thấy cảm tính ở trong lòng cổ như vậy. Hồi nào vậy hả?
Ngồi im nghe, ngồi im nghe. Nè, anh họ, anh làm vậy thì quá trọng sát khinh bạn với em của anh đó nha. Nè, miệng của em hôi vậy anh rửa cho em thôi. Khỏi cần. Khoan đã, khoan. Nè, chị Lương đã mua rất nhiều đồ, nấu nhiều món ngon cho chúng ta ăn, tính sao đây? Thì sướng cho em rồi, 2 phần của chúng tôi cho em ăn hết. Vậy mà không trọng sát khinh bạn sao? Đúng, em nói cũng đúng. Ê, nè. Trời ơi anh họ, không phải ngay cả đôi vớ này anh cũng ủi sao? Em lo cái bàn ủi đó chịu không nổi sẽ nổ đó. Cái chai này sao quen quá vậy? Là của ba của em mang từ châu Âu về làm quà cho anh đó. Bây giờ mượn qua kính Phật, em thay anh tặng cho chị Lương. Người không tới quà tới cũng được chứ. Biết chưa, biết chưa, biết chưa, biết chưa, biết chưa. Có chừng nóng. Đây. Tự nhiên mời người ta đến ăn cơm gì chứ. Nhà con đẹp và lớn lắm sao? Chỉ tổ để người ta cười thôi. Họ không có cười đâu. Họ ai cũng là người tốt hết. Nếu không nhờ có họ, bây giờ con không trở thành trợ lý luật sư đâu. Làm người đừng có tham vọng lớn quá. Cho con biết, nhiệm vụ của người nội trợ trước hết là chăm lo tốt cho gia đình, dạy dỗ con cái tốt. Làm trợ lý luật sư làm gì chứ? Chị Lương, Con đi mở cửa. Luật sư Mễ, vào ngồi đi. bác đây chắc là bà Lương rồi. Chào bác. Tôi nhận ra cậu. Lần trước cậu đưa con dâu tôi về chứ gì. Trí nhớ của bà Lương tốt thiệt. Phải rồi. Luật sư Dương và luật sư La đâu? Hai người họ đúng lúc có việc nên không đến được. Nhờ tôi nói xin lỗi với mọi người. Chai rượu này là luật sư La dặn đi dặn lại nhờ tôi mang tặng cho mọi người. Bản thân của ảnh cũng không nỡ uống đó. Cô hãy nhận đi. Cảm ơn. Nhờ anh thay tôi cảm ơn ảnh. Khách sáo quá. Cô bé, hộp bánh này là chút quà mọn anh tặng cho hai em. Hay quá, có bánh ăn rồi. Sao em vô lễ quá vậy? Cảm ơn anh đi con. Cảm ơn anh. Ngoan lắm. Má à, hồi nãy chị Trần gọi điện đến, nói đánh bài ba tay thiếu một. Má còn không đi. Má biết rồi. Bây giờ bà nội qua hàng xóm chơi bài. Hai đứa đừng có phá đó. Có biết chưa? Dạ biết. Má đi cẩn thận. Phải rồi. Má chơi một chút thôi sẽ về bất cứ lúc nào đó. Má đi thông thả. Luật sư Mễ vào đi. Vừa ăn cơm đi. Qua được. bên này. Hai con rửa tay chưa? Anh ơi, anh giỏi quá. Không cần dùng tay, dùng đũa cũng lột được vỏ tôm. Anh hả? Con biết chỉ dùng dao nĩa cũng ăn được cua đó. Thật hả? Anh ơi, sao anh ăn bằng tay vậy? Đây là nhà của hai em. Cho dù anh không có giữ lễ trên bàn ăn, tụi em cũng không gợi đâu phải không? Phải. Được, ăn bằng tay. Em à, em còn ăn lớn tiếng hơn ảnh nữa đó. Vậy chúng ta thi coi ai lớn tiếng hơn ha. Em đừng có lo ăn thôi. Không xem nhiều tạp chí thời trang sao? Mau coi giùm chị cái này đi. Cái này có được không? Có được không? Cái này nè, có quá long trọng không? Cái này mua về chưa có mặc. Thêm chiếc túi xách màu đen nè, có được không? Được không? Cô Dương Tư khổ à? Không phải có hẹn với LA chứ? Phải rồi. Vậy chị căng thẳng với chị làm gì? Tình cũ trỗi dậy với thần tượng trước đây của chị ha. Em nói gì vậy? Chị chỉ không biết anh sẽ đưa chị đến đâu ăn thôi. Lỡ như ăn mặc không đúng khi người ta cười thôi mà. Chị đó cũng đúng. Cho nên mặc quần jean áo thun là ổn nhất đó. Quần jean áo thun? Tại sao vậy? LA mà chúng ta nói có cùng một người không vậy? Nếu là đúng thì anh sẽ đưa chị đến quán lề đường. Lúc đó chị mặc quần jean áo thun, lỡ bị người thô lỗ kế bên cạt nhổ, chị cũng kịp né mà phải không? Chào quý khách. Cô làm gì vậy? Sao anh không nói cho tôi biết là đưa tôi đến nhà hàng này ăn chứ? Anh coi tôi ăn mặc vậy nè, ngại chết được à?
Bình thường á cô chú trọng bề ngoài vậy, tôi tưởng là cô thích đến những chỗ thế này. Vì bình thường anh lôi tôi lít thích. Tôi tưởng là anh đưa tôi đến quán lề đường đó. Vậy lần sau đến lượt tôi mời. Mà luật sư Tưởng bên này. Luật sư Tưởng. Chào luật sư Dương, luật sư La. Sao đúng lúc vậy? Thật ra trước giờ thầy tôi luôn ngồi ở đây. Vậy sao? Nè Victor, hôm nay chúng ta không gọi đến đặt trước. Không lẽ quản lý phải giữ chiếc bàn này cho chúng ta dài hạn sao? Nè, chai rượu 582 tôi cất ở đây, phiền anh mang ra tặng cho luật sư Dương. Dạ được. Vậy thật ngại quá luật sư Tưởng. Luật sư La và luật sư Dương hợp tác thắng được vụ kiện này đặc sắc như vậy. Chai rượu này tặng cô làm quà mừng. L.A. Đáng tiếc là cậu không uống rượu chắc và hút xì gà. Không đáng tiếc, luật sư Dương thích, cũng vậy thôi. Xin phép. Không tiện. Luật sư La, rượu chát và xì gà của thầy tôi anh không biết thưởng thức, nhưng anh biết đến đây cùng Chris dùng bữa. Xem ra anh cũng nể mặt phái nữ lắm. Anh nói cũng đúng lắm đó. Em họ tôi cũng nói là trọng sắc khinh bạn. Xem ra là không có cơ hội để cùng anh và thầy anh dùng bữa rồi á ha. Tự nhiên. Anh cũng vậy không? Mouton 582 là rượu chát rất ngon. Tôi thấy chúng ta nên nghĩ kỹ là gọi món gì để cho hợp với nó. Đừng có bỏ uổng. Ý, chúng ta chưa gọi món mà. Lucilla đã đặt sẵn menu. Xin mời hai vị dùng tự nhiên. Cảm ơn. Jambon Ý, sườn cá tuna hun khói, táo khoai 3 màu, bánh kem Ý. Cũng có lòng lắm. Trước đây tôi chỉ lo ăn uống vui chơi, bây giờ là ăn không nổi. Hiếm khi có người mời ăn. Dĩ nhiên có ngon cỡ nào thì ăn cỡ đó. Luật sư Tưởng cũng có mời anh mà. Sao anh không nể mặt người ta đi? Sao lại nể mặt tôi chứ? Là cô nể mặt trung tâm trước mà. Cô quyên cho trung tâm một nửa phí luật sư, có đúng không? Tôi thật muốn biết 7 năm qua anh đã đi đến những nơi nào mà làm cho anh lúc nào cũng nhớ đến trung tâm vậy. Tôi đã đến rất nhiều nơi. Cô có nghe tới Bansul chưa? Là cái gì vậy? Là thủ đô của Gambia, của Châu Phi đó. Vậy còn đảo Terra del Fuego là đảo ở phía nam, ở châu Nam Mỹ đó. Sao những nơi anh đến đều xa xôi hẻo lánh? Anh đến chỗ đó để làm gì? Sao cô có hứng thú với tôi quá vậy? Có chừng tôi hiểu lầm là cô thích tôi á hả? Vậy nếu tôi nói phải thì sao? Anh không cần hết hồn tới đứng hình chứ. Tôi không làm người ta sợ như vậy đâu. Không phải. Tôi chỉ đang nghĩ là bữa này cô nói là cô mời mà đúng không? Nhưng mà nếu trở thành nam nữ mà hẹn hò đó thì phải do bên nam trả tiền chứ. Nhưng mà tôi lại nghĩ bữa này mắc như vậy, cho nên nghĩ tới hồi ngay ra luôn. Cũng đành chịu thôi. Nhà hàng này là anh chọn mà. Tôi chỉ biết nói một tiếng cảm ơn. Không có chi. Nè, cạn. Cạn. Kìa, một nàng Trung Hoa trắng trắng tên như là Nga, nụ cười tươi như hoa thắm. Cái thằng điên, như vậy là hát sùm mà. Còn hát khó nghe như vậy. Từ nơi chuyện ơi tới thơ. Lại thêm một thằng khùng. Ăn món ngon về chứ gì, còn hát hò nữa. Anh nói gì vậy? Nè, chú ý cách dùng từ của anh chứ. Tôi đến nhà chị Lương ăn bữa cơm, đó gọi là cơm gia đình. Không phải, đó gọi là bữa cơm thường ngày. Nhà người ta lớn có, nhỏ có trai có gái. Tôi đâu có giống danh họ. Rõ ràng ra ngoài ăn cơm tối đèn cày với Dương Tư Khổ đó. Sầu cô nhớ bờ sông xưa, sầu vì đau thương. Kìa nàng Trung Hoa xinh,
Đôi mắt em như hạt huyền. Nàng như tôi sao không nói, khiến tôi lo lắng. Cái bông to to đến đây. Hai cái tên biến thái quay lén tôi. Hai người nè. Hai người giỏi lắm nha. Coi nè. Của anh cũng không nhỏ ha. Nói đi, hai người muốn cái gì? Bị cáo La Liệt Bá trong phòng tắm của một ngôi nhà trên tòa nhà cũ ở Thâm Thủy Bộ, mở cờ trong bụng hát những bài nhạc xưa. hành tung khả nghi. Tôi hỏi anh có gì giải thích? Nhạc thiếu nhi thôi mà. Hai người biết hát hả? Để tôi dạy cho hai người hát nha. Nè, anh đừng có đánh lạc hướng nha. Tất cả chứng cứ đều nằm trong điện thoại của tôi. Có tin là tôi tung lên mạng cho người khác xem không? Bị cáo La Liệt Bá, tại sao đi ăn cơm cùng có trứng muối vậy thì vui vẻ như vậy hả? Có phải anh thích người ta rồi không? Nói. Nếu như tôi nói phải thì có phải là cậu sẽ xóa đi không? Vậy tôi nhận là được rồi, phải đó. Hả? Còn không bị em thu âm lại hả? Em sẽ trình tất cả lời khai lên tòa, giao cho luật sư Dương Tư Khổ. Hai người đó hả? Nè, hai người mà không xóa hả? Anh sẽ rạch nát xe của ba em. Còn cậu hả? Tôi sẽ nhân lúc cậu ngủ tô đầy màu vô hình xăm của cậu luôn. Ây da, anh kích động như vậy làm gì? Hai tụi em chỉ chúc cho anh nắng hạn gặp mưa rào, chúc anh khỏi phải ăn cơm với mấy thằng độc thân này thôi mà. Cậu không ganh tị được đâu. Cậu tự làm tự chịu, có mấy bữa nghỉ bệnh cũng không hẹn Trinh đi dạo xem phim. Còn ôm đóng hồ sơ rách nát, tự chuốc lấy khổ. Đi đi. Ê, Đó, anh đừng để cho anh đánh lạc tầm chú ý của anh. Người mắc lồi nhanh làm gì có người đẹp để ý chứ. Anh định sẵn là suốt đời giống như sa mạc Gobi rồi. Nè, còn nói cái gì vậy? Tôi là sa mạc Gobi, vậy cậu là gì, sa mạc Sahara hả? Hiện giờ sa mạc quá nghiêm trọng vậy. Hôm nay tôi sẽ giết hai người để bảo vệ trái đất. Lại chưa? Nè, nhớ nha. Đây nè. Chạy. Luật sư La nói rất đúng. Công việc đâu làm hết, phải nghĩ cho trái đất. Không lý nào để mình biến thành sa mạc chứ. Không biết Trinh thích xem phim gì nữa đây. Chào. Trinh, Mọi người đâu rồi? họ đến trung tâm rồi. Có chuyện gì tìm họ sao? Tôi giúp được cho cô không? Họ không có ở nhà hả? Vậy thì anh cởi áo ra đi. Cởi áo? Không tiện lắm. Anh nghĩ đi đâu vậy? Tôi thoa thuốc giùm anh thôi. Sao hả? Còn đau không? Không đau. Tôi đã lành rồi. Nhưng anh phải kiêng ăn. Những thứ như trứng, măng thì không được đụng tới đó. Bằng không sẽ để lại sẹo. Hay là như vậy đi, gần đây anh bận như vậy, lát nữa tôi ghi tờ giấy dán trong bếp nhắc nhở anh nha. Cảm ơn cô thật là chu đáo. Trinh à, tôi muốn... Anh muốn gì vậy? Tôi muốn đi xem phim với cô. Được thôi. Vậy tôi đi thấy đồ. Anh rủ đi xem phim, có phải có phim hay gì muốn xem không? Sao cũng được, cô muốn xem phim nào thì xem phim đó. Coi phim này đi. Nam vai chính trong phim này rất giống anh, đều thích giúp đỡ người khác. Nội dung nói anh ấy là thiên sứ rơi xuống phàm gian. Sao hả? Được không? Được. Coi bộ này vậy. Vậy tôi đi mua bắp rang và nước uống, cô đợi tôi nha. Nè, khỏi đi. Anh đi mua vé, tôi đi mua bắp rang và nước ngọt. Thôi đi, chuyện nặng nhọc để tôi làm cho, được rồi. Không biết nói ảnh men hay là gia trưởng đây nữa. Thời gian còn sớm, ngày mai lại không cần đi làm. Hay là xem thêm một phim nữa. Hôm nay đúng thật giống như tới Pháp vậy. Cô coi, Hồng Kông thật là chật chội, không có nên thơ như nước Pháp chút nào.
Anh bạn ơi, tới rồi. Hay là vòng thêm mấy vòng đi. Tình tiết ở trong phim Pháp cũng vậy đó. Cảm ơn bác Tài. Bác Tài à, làm ơn dặn nhỏ mới lạnh một chút. Thật ngại quá. Không có gì. Anh tài xế, tôi không nhìn lầm chứ? Chúng tôi từ chiếm xá chuỗi đến thăm thủy bộ hết 2.000 mấy đồng sao hả? Đáng lẽ là không phải. Bạn trai cô thấy cô đang ngủ say, sẽ đánh thức cô dậy, nên mới vòng thêm mấy vòng thôi. Bạn trai cô cũng phong độ lắm đó. Bác tài xế, đừng hiểu lầm. Chúng tôi không phải là bộ mình. Bác tài xế chỉ muốn kiếm thêm thôi mà. Anh ấy cũng nói sự thật thôi. Mấy đại ca, có gì từ từ nói. Anh Đinh, không phải là chuyện của anh tránh ra đi. Làm anh bị thương thì không có hay lắm đâu. Qua tương báo, khi nào mới dứt đi. Tôi cũng là người từng trải. Hay là gì đi, hãy nể mặt tôi. Hai bên bắt tay, coi như là xong. Tôi mời uống trà chịu không? Đừng có nhiều lời.你問我知唔知我自己喺度做乜？我淨係知道如果我想做就做得。今時今日仲有邊個講？拜托，13岁小孩太多，很想看我受害，把我口口声声的说到头来，结果还是一场空。谁说我不能自己来？这光用双手捡起来，掌握好的机会不多，这是我的球，又干嘛不做？为什么自卑？干嘛要？